Nhưng mà ngon thật nhỉ. Phải nói là đẳng cấp. Đúng người chuyên nghiệp nấu nó khác này. Đây là miền núi chứ mà mấy thằng đồng bằng chắc là không biết ăn món này đâu. Cái hôm ấy Xin chào các bác nhá. Hôm nay anh em chúng tôi lại làm món thịt mèo. Đây là anh Trường Kiều, Dũng Thấp. Chào mọi người đi Dũng ơi. chào tất cả bà con nhé. Anh Dũng và anh Trường đang làm công tác thui mèo à? Đây là con mèo các bạn này. Đấy. Nhìn khá là Cháy ngon. rồi. Cháy đấy. Cháu được đấy nhỉ. Cho nó vàng vàng tí thôi nha. Vàng chưa? Cho nó vàng vàng thôi, đừng cho nó cháy quá. Ổn đấy. Okay. Con mèo này hôm qua chúng tôi lại lên rừng bẫy. Đây là mèo rừng hay sao ấy? Nó chuyển thành cáo rồi. Như con cáo hơn. Ổn lắm. Vỗ mãi được. Dũng Còi và anh Trường Lùn anh Trường Cao đang làm đang làm công tác lọc thịt mèo các bác. Đấy, tay dao tay thớt rất là chuyên nghiệp luôn. Con gà này có vẻ rất ngon anh Trường nhá. Con này mà luộc lên ngon phải biết. Cái màu con này làm sao? Như bị con nào vồ trượt hay sao? Con này chỉ có luộc. Giòn phải biết. Đấy. Để làm được món mèo lam thì Giống với Trường hết rồi. thấy chưa? Giống chưa? Hai anh em rất giống nhau. Để làm được món mèo lam thì anh em phải lọc thịt các bạn, lọc thịt giống như ở làm món gì nhỉ? Mèo xào xào ớt hoặc là mèo xào lăn ấy. Hai hôm nay bây giờ anh em chúng tôi sẽ làm công đoạn lọc thịt mèo.
Đây, bác Trường Kiều đang làm công tác thái thịt mèo các bạn. Thịt mèo này tôi ở quê Thái Bình thì ăn rất nhiều món thịt mèo rồi, nhưng mà chỉ có món mèo hấp, mèo xào xả ớt hoặc là mèo xào lan thôi. Nhưng hôm nay lên trên núi như này thì thấy anh Trường Kiều giới thiệu món mèo lam. Đây là khóm tre, chúng tôi lát nữa sẽ xuống chặt ống tre để làm lam các bạn. Đây, anh Trường đang làm công tác thái thịt mèo. Con mèo này có vẻ hơi già đấy anh Trường nhỉ? Con này già đấy, con này nó khoảng 2,8-3 cân. 2,8-3 cân. Thành tinh rồi. Mèo này không phải anh bắt trên rừng về chứ? Không, mèo này mèo nhà thôi, nhưng mà nó già, nó sắp cáo rồi. Đây Dũng Sún đang đốt lửa để lát nữa anh em chúng tôi sẽ nướng các bạn. Anh Trường đang rất tập trung làm thái món thịt mèo. Tôi chưa được ăn món thịt mèo lam này bao giờ nên là bây giờ đang rất là hồi hộp. Mèo này có ngon hơn mèo xả lan không anh Trường? Mỗi một mèo thì mỗi một món này nó có hương vị đặc trưng riêng. Món em nghĩ là món mèo xào lam nấu lam này cho nó sẽ ngọt nước hơn nữa. Đúng rồi, nó không mất nước. Con mèo cũng khá là ngon. Các bạn có dịp nào về Thái Bình nhớ phải ăn món thịt mèo các bác nhé. Thịt mèo đặc sản Thái Bình đấy. Nhưng hôm nay anh em tôi được lên Tuyên Quang và được ăn món mèo lam này. Nếu mà nó ngon thì khả năng tôi sẽ về Thái Bình tôi triển khai món đấy. Mở tiệm kinh doanh mèo lam ống tre. Thái Bình là gì có tre? Đúng rồi, Thái Bình rất là ít tre. Thái Bình thì chỉ là món mèo lam ống rơm thôi. Anh đừng chơi anh em Thái Bình nhá. Thái Bình anh cho ăn thịt chuột bao giờ chưa? Đấy, thế Thái Bình thì thấy bảo nổi tiếng món chuột đồng ấy, vừa lấy chú giới thiệu nổi tiếng món thịt mèo. Nghe anh Trường Kiều cho ăn món thịt mèo không hợp lý lắm. Bọn anh thì ăn theo đang kiểu đốm lửa. Nữa có than mình sẽ làm nướng lam. Đây, sau một hồi thái thịt mèo đây các bạn nhìn xem, một con mèo khoảng 1,5 cân rất là nhiều thịt. Đấy là anh Trường anh Trường Cao anh còn lọc hơi khiêm tốn đấy. Các gia vị để làm món mèo lam này thì gồm những gì anh Trường? tỏi này, xả, rau má, rau má, tương bần, ớt, một ít củ gừng đúng không? Nước mắm, gia vị nước mắm thì có sẵn rồi, chắc chắn là phải có đâu. Anh đang thái chỉ ra. Tôi đang rất hồi hộp không biết cái món này có giống như cái món gà bó bùn như của anh Trường Kiều hôm trước nói không. Hôm đấy nói thật các bạn, tôi không thể ăn được các bạn, nhìn đã thấy sợ quá là kinh dị. Hôm đấy anh Trường ăn thấy thế nào anh Trường? Ngon mà. Qua ở quê Thái Bình có chú không ấy thôi. Không ăn quen thôi, bọn anh người rừng ăn nó quen rồi. Hôm nào anh về Thái Bình anh thử làm món này đi, mà nếu mà không ngon thì em sẽ dẫn anh về Thái Bình ăn đặc sản mèo Thái Bình em. Thái Bình em đám cưới đám xin hoặc là đám cỗ bàn mà không có thịt mèo thì người ta nói là cỗ không to đúng không? Cỗ không to anh. Anh Trường đang đập xả này, tỏi này. Ở Thái Bình bọn em thịt mèo thì thường thường nó ra quán ăn hay là tự chế? Không, ở Thái Bình em thì thịt mèo thì thường là tự làm thôi. Ở quán cũng có làm, cũng có ngon, nhưng mà ở nhà làm mình ấy có một cái vị khác. Thịt mèo thì thường em ăn món mèo hấp bia.
xào xả ớt, xào lan hoặc là mèo nhưng cũng nói chung là chưa được ăn cái món mèo lam như anh nói bao giờ. Nhưng mà đúng như ở quê thì củi nó Không, quê em rơm đầy. rơm thì làm sao mà than lửa rực rực như Dũng đang đốt kia. Công tác than củi nào thì Dũng ơi? Phải nói là rất là ngon lành rồi anh ạ. Hôm nay chỉ đợi đút ống lam vào nấu thôi đúng không? Đúng rồi đây. Đây là rau má. Các bạn nhớ nhá, rau má phải là rau má họ. Còn rau má lá to thì ăn không ngon một tí nào luôn. Rau má này mình không cần bể rễ nhá. Rau má thì chỉ cần rửa sạch rễ cho trắng rễ ra là mình làm rau sen à. Dũng Sún có phải quê Thanh Hóa? Em á? Đấy. Em hơi lai tí thôi anh ạ. Vợ Thanh Hóa. Em lại là người Thanh Hóa. Đấy. Vợ Thanh Hóa. Nếu mà có nhu cầu mà em mà có nhu cầu mà đặt cái rau má này thì cứ vào Facebook Hoàng Dũng. Hoàng Dũng. Chúng tôi sẽ đặt link ngay bên dưới video này. Các bạn có gì thì sẽ vào đấy và đặt hàng trực tiếp với Dũng Sún nhé. Đây là thịt mèo sau khi làm xong rồi thì cho nước mắm và một chút không nước gì không, nước mắm thôi, nước mắm và tương bần, đảo đều lên. Mình nghe vẻ là cũng có tí am hiểu về cái món này nhỉ. À không, riêng về thịt mèo thì quê hương Thái Bình thì bất kỳ ai cũng biết làm anh ạ. Cho nước mắm đấy mà, tương bần này. Riêng thịt mèo phải cho tương bần, cho tương cho mắm tôm thì nó sẽ bị át cái vị mèo đi. Được. Đấy. Cho một ít nước mắm. Rất là anh Dũng ơi. Đây. Nhìn khá là hấp dẫn các bạn. Cho muối cho anh. Đây anh Trường vừa đi chặt cái ống lam rồi các bạn, ống tre. Mệt quá. Cái này phải dùng ống tre là ống giang cũng được đấy nhỉ? Tre thôi, ống rang nhỏ lắm, ống rang chỉ để ấy thôi, chỉ để làm cơm thôi. Mèo này thì ống rang lỗ bé thì thịt mèo có vẻ là lúc cho vào ống lam nó sẽ nở ra. Em thấy em trên cây số quá em xóa đi. Anh Trường bắt đầu công tác bỏ thịt mèo vào ống lam các bạn. Thịt mèo thì cho ống lam thì cho như thế nào là hợp lý anh Trường? Mèo này nó rất lở nên là mình chỉ cho khoảng già lửa tí thôi. Già lửa. Thế tí mình lấy cái gì mình nút vào? Tí mình nút bằng cái lá cây, lá chuối chẳng hạn vậy. Nhiều loại, lá gì cũng nút được. Lá chuối nó thơm hơn anh ạ. Mèo lam. Cơm lam người ta cũng làm theo kiểu này đúng không? Đúng. Nó cũng tựa như thế này. Nhưng cho nước, cho gạo. Nhưng mà mình đây mèo lam thì không phải cho nước. Mèo này nó rất là nhiều nước nên là mình cứ đun chốc ra đổ ra nhiều nước lắm. Rồi, được 2/3 chưa? Sao được rồi. Thế là ngày trước các cụ đi rừng không có nồi niêu xoong chảo gì là phải nấu cơm lam đấy đúng không? Nó ngày xưa nó thế nhưng bây giờ cơm lam là món đặc sản đấy. Bây giờ thời buổi 4.0 rồi, nồi niêu nó sẵn này, ăn bằng nồi niêu nó không hay bằng ăn. Sắp tới còn có món mèo lam này, một món đặc sản nữa. Bịt nút. Đây là chuối anh em chúng tôi chuẩn bị sẵn phải đi xuống tít dưới hồ thì mới lấy được đấy. Than đổ thùng sụp rồi nhá. Thật ra là mình không nút thì nó cũng chả vấn đề gì đâu, nhưng mà tí nữa mình nướng là nó có bụi, nó sẽ bẩn.
Rút lá chuối. Quê anh mình có lá chuối không? Quê anh lá chuối để lập mái nhà luôn. Mà chú nói thế nào ấy, chú cứ nghe Thái Bình là chú lại chê nhỉ? Không phải là chê anh. Thái Bình quê anh bây giờ phát triển lắm rồi. Chỉ lệ lá chuối nó chỉ ít hơn thôi. Nhưng mà anh nghe nói là phát triển thì nó chủ yếu là công ty với cả những cái công xưởng rất người ta phát triển, nhưng còn làm gì người ta phát triển cái cây chuối. Cây chuối bây giờ người ta cũng trồng công nghiệp rồi anh ạ. Cây nhà em còn trồng trên mái nhà mà. À thế à? Chuối đấy lấy đâu về? Malaysia. Lấy ở thổ. Đây nha các bạn nhá. Xong rồi nhá. Giờ tôi sẽ đưa về để làm. Rồi anh em nướng lam. Rồi chứ. Quay cảnh lửa đấy, đứng. Anh Trường và Dũng đang nướng ống lam các bạn. Thì ra là cơm lam và mèo lam người ta làm cũng tương tự nhau thôi nhỉ. Ơi, vừa nãy em không lấy cái tre kia, em lại cho cái cây keo này vào tí nó cháy bây giờ. Rồi. Lôi, sao lại làm như thế? Lấy cái này về chứ, cái kia thì không được đâu, nó cháy bây giờ. Alo. Cái này nó to quá không anh? Từ từ để em. Xin mời các bác vào mâm nhá. Món mèo lam của anh Trường đã xong rồi đấy. Anh Trường róc cái vỏ cho nó trắng trắng đi à? Thơm lắm. Thơm lắm à? Thơm lắm. Nhìn khá là bắt mắt đấy. Ống này cũng thơm. Khổ quá thôi mà. Ôi giời, không có được mấy hột đâu. Bóc hẳn đây. Trẻ đấy anh à? Đấy, trẻ tễ ra phát. Ui, thơm đấy. Em ở đây em thấy nhỏ hết nước miếng rồi đấy. Wow. Đây để em cắt. Nhìn khá hấp dẫn nha. Màn vết nhỉ. Đây. Nhìn gì chưa? Các bạn có nhìn thấy mùi thơm không? Nhìn thấy mùi thơm không? Thơm lắm. Nhìn thấy thơm lắm. Thơm quá nhỉ. Làm ống nữa đi anh ơi. Thế nào anh chưa? Ngọt thật. Ngọt à? Ngọt lắm. Dũng thử nào Dũng ơi. Để em thử. Con này già dài lắm. Con này chắc phải mấy tuổi rồi. Em phải ăn với kèm với rau má ở quê vợ em cơ. Quê rau má Thanh Hóa. Giòn, ngon lắm. Ngon không em? Vâng, ngon. Làm tí nhỉ. Đúng rồi, em mà làm. Đây, mời anh nhá. Mời các bạn Mời tất nhá. cả mọi người nhá. Ai giời. Ngon, ngon. Ngon lắm. Dùng đi anh ơi. Dằm nhắm. Anh em Đúng quê rồi, ở đấy Thái rồi. Bình thì hôm nay tập làm món mèo lam ấy nhá. Mấy món mèo cổ truyền ăn chán rồi, bây giờ làm món mèo lam cho nó ngon. Giòn nhỉ, ngon. Rất là thơm. Đây, ăn với vợ em. Vâng. Đây, thấy thế nào anh chưa? Xem Quá cái ngon luôn. cay ngon. Món mèo lam đã khá là thành công đúng không? Ngon. Giòn.
Đây anh tiếng hết tai. À lôi. À lôi ngon quá. Ngon quá Giàng ơi. Ngon quá Giàng ơi. Không biết các bạn thế nào, tôi nhỏ hết cả nước miếng hết rồi. Anh không cảm nhận được cái vị ngon nó đâu, anh ngọt là cái đầu tiên. Ngọt thật nhỉ. Thế thôi để cho anh ăn đi. Quá đẳng cấp. Ngon hơn những cái món mèo anh Trường thường ăn không? Anh ăn suốt rồi, em chưa được ăn, em phải ăn thì em mới cảm nhận được, em mới biết được là có ngon hơn những món mà mẹ em hay ăn không. Rồi rồi, hôm nào mà Đây, anh em thì có dịp lên đến Tuyên Quang thì nhớ ghé qua anh em Aloy TV để tôi mời anh em món mèo lam này nhá. Rất là đậm đà hương vị. Để nói đây là món kết hợp giữa đồng bằng và miền núi thôi các bạn. Ăn đi em. Ngon. Nhưng mà ngon thật nhỉ. Thằng cần Phải nói là đẳng cấp. đúng người chuyên nghiệp nấu nó khác rồi. Đây là miền núi chứ mà mấy thằng đồng bằng chắc là không biết ăn món này đâu. Cái hôm mấy thằng nướng, mấy thằng lam ở làng em lam ăn không ngon. Đưa vào tay anh cái gì nó ra cái đấy luôn. À, chú cứ khéo khen anh như anh thì có cái võ gì. những cái câu cá đấy mà thế nào mà gọi vào gọi nó về. Ngon. Quá tuyệt vời. Ê, anh ơi, em tham hết rồi đấy. Sau món này anh em làm món gì nhỉ? Anh em mình đi nướng con cá sấu siêu to khổng lồ. Siêu to khổng lồ à? Các bạn đón xem tập tiếp theo của anh em tôi nhá. Tập tiếp theo anh em tôi sẽ làm món cá sấu siêu to khổng lồ nướng. Còn clip của anh em tôi đến đây là kết thúc rồi. Tôi cũng phải vào mâm thôi, thèm lắm rồi. Chào và hẹn gặp lại các bạn nhé. Anh em xem thấy hay hãy like và chia sẻ cho anh em Aloy TV nhá.